Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa chư quý thính giả và chư quý đồng đạo, chương trình diễn âm phóng thanh sấm vạn Ti Văn Giáo Lý Phật Giáo Hòa Hảo, chúng tôi trân trọng giới thiệu bài tự thán chép theo bổn chánh do Đức Ông giữ. Bài này Đức Thầy hạ bút tại nhà Thương Chợ Quán tháng Chạp năm Canh Thìn, do hai ba độc giảng viên Trần Kim Lợi, Kim Cương, Minh Húc thành kính phụng âm. Xin quý vị theo dõi và cùng lắng nghe. Nam mô A Di Đà Phật. Vì đâu bốc ngọn lửa tầng mà lòng tăng sĩ như dần nát tan? Nghĩ mình chọn kiếp con quan quê hương rày đã dẫm tràn sơn xuyên, tổ đường còn một cành quyên, từ đường hôm sớm luôn phiền chờ trong. Hai em thiểu trí thơ đồng chỉ đã ăn phần theo chồng đàn xa, tự mang một tâm ao già mùi thiền đã thấm ở nhà lỡ phai. Sống sanh ra phần râu mài, một đời một đạo đến ngày chung thân. Tuy là xa cách cố nhân, nơi đời triều mến sớm gần cửa không, từ bi buộc chặt cõi lòng, còn ơn cúc dục để hồng mai sau. Bế trần sống cuồng lao sao, sông thuyền bát nhã lướt vào một phen. Quan chi lực kém tài hèn, vô đời bạc đãi ngọn đèn cứ niêu, soi từ đài cắt xa liều cho người trí lạc biết điều nghĩa nhân. Tài tai ai chữ cân quân, trời ban quả phước một lần cho ta. Mắt
đen tay mắt trắng loà. Phật ma ma Phật mới ra ở giờ tù trời trời già tay khéo khéo luôn sắp chi chua ngọt pha buồn lẫn vui. Năm canh luôn dừng sụt sùi, cảm trong nhân chúng lắm người dở dang. Sầu chúng ta cất tiếng than, phù sinh kiếp có đoạn tràng thì thôi. Bon bon chuông dục mấy hồi, rầm rầm sấm nổ trên đồi xa xa. Đầu canh tiếng đồng ở bên nhà, chờ ba canh một thì gà gái tan. Ngày xuân cắt cõi ở xa làng, người quê quán chờ như thoảng linh đinh. Vừa cơn sóng gió bất bình, số trời đã định phận mình biết sao. Ngày xưa mấy bực yên hào, giàu sanh ra tử giả nào trách than. Thân này đã ngắm trầm nhan, vui cầu bác ấy bền gan đợi chờ. Đêm khuya vắng lặng như tờ, dài hàng nhũ hết chớ ngơ ngần lòng. Gắn tình đừng lắm ngóng trong, hùng tình sao ấy trời đông nhớ lời mà. Hiềm gì mắt lá thiên thơ, đôi điều ghi chép cõi bờ chưa xong. Thôi thì lòng dằn lấy lòng, gắm đầy đến cuộc mấy rồng chẳng xa. Đêm khuya lác đác sương xa, phòng khuya lạnh lẽo có ta với phòng. Gật gù suy cột hưng dông, quyết xoay mái tàu gánh gồng chưa yên. Tri thần nhớ đến tiên quyên, gọi hồn cố quốc sầu riêng một mình. Trầm ngâm vẻ mặt làm thinh,
tựa mình bên gối giấc quỳnh đã say. Mơ tiên hồn muốn dục bay. Nam mô A Di Đà Phật.